Khi con bước đi giữa đời, sẽ có lúc con gặp bóng tối, có những người không hiểu con, có những kẻ ganh ghét, có những tâm hồn mang đầy sân hận tìm cách làm tổn thương con. Điều đó không có gì lạ, bởi tâm con người khi còn vô minh thì thường hành động từ nỗi sợ và khổ đau của chính họ. Nhưng hãy lắng nghe cho thật sâu, bởi cách con phản ứng trước sự hãm hại mới chính là nơi con gieo nhân cho bình an hay đau khổ của chính mình. Khi có người làm hại con, phản xạ đầu tiên của tâm thường là chống trả. Con muốn bảo vệ mình, muốn chứng minh mình đúng, muốn trả lại nỗi đau đã nhận. Nhưng hận thù không bao giờ chấm dứt hận thù. Như lửa gặp gió, sân hận chỉ làm bùng cháy thêm ngọn lửa trong lòng con. Người làm hại con có thể rời đi, nhưng cơn giận nếu được nuôi dưỡng sẽ ở lại, thiêu đốt chính con từng ngày. Hãy nhớ rằng, người hãm hại con đang mang trong mình khổ đau. Không ai hạnh phúc lại đi gieo đau khổ cho kẻ khác. Khi con nhìn họ bằng con mắt này, lòng con sẽ mềm lại. Không phải để dung túng cái ác, mà để không cho cái ác có chỗ trú ngụ trong tâm con. Từ bi không phải là yếu đuối, từ bi là sức mạnh của người đã hiểu rõ bản chất của khổ đau. Khi ai đó xúc phạm con bằng lời nói, hãy lắng nghe hơi thở của chính mình trước tiên. Hơi thở vào, con biết mình đang bị tổn thương. Hơi thở ra, con buông xuống mong muốn phải phản ứng ngay lập tức. Giữa kích thích và phản ứng luôn có một khoảng trống. Trong khoảng trống đó con có tự do. Con có thể chọn ai im lặng, chọn nói lời hiền hòa, hoặc chọn rời đi. Tự do ấy là ánh sáng không ai có thể lấy khỏi con. Nếu có người cố tình hãm hại con bằng hành động, hãy giữ cho thân con an toàn, nhưng đừng để tâm con bị đầu độc. Như hoa sen mọc lên từ bùn mà không nhiễm bùn, con có thể sống giữa nghịch cảnh mà không để nghịch cảnh làm vẩn đục tâm mình. Điều làm con cao quý không phải là con chưa từng bị xúc phạm, mà là con không để sự xúc phạm biến con thành một người khác. Có lúc con sẽ hỏi, nếu ta cứ nhẫn nhịn, liệu người xấu có tiếp tục làm điều xấu không? Nhẫn nhịn không có nghĩa là cam chịu. Nhẫn nhịn là giữ cho tâm không bị cuốn theo sân hận. Khi cần nói, con hãy nói bằng sự tỉnh thức. Khi cần rời đi, con hãy rời đi trong bình thản. Khi cần bảo vệ, con bảo vệ mà không mang theo thù ghét. Hành động sinh ra từ trí tuệ luôn mang sức mạnh bền vững hơn hành động sinh ra từ giận dữ. Hãy quán chiếu sâu hơn. Người làm hại con hôm nay có thể chính là người đã từng bị tổn thương rất nhiều trong quá khứ. Họ mang trên vai những gánh nặng mà con không thấy. Khi con đáp lại bằng từ bi, con không chỉ giải thoát cho mình, mà còn gieo một hạt giống tỉnh thức vào thế giới này. Có thể họ chưa thay đổi ngay, nhưng hạt giống ấy đã được gieo. Khi tâm con tỏa ra năng lượng bình an, bóng tối không thể ở lại. Ánh sáng không cần chiến đấu với bóng tối, chỉ cần hiện diện. Cũng vậy, con không cần chiến thắng ai cả. Chiến thắng lớn nhất là không để sân hận chiến thắng con. Mỗi lần con chọn hiểu thay vì giận, chọn buông thay vì giữ, con đang làm cho thế giới này nhẹ đi một chút. Hãy nhớ rằng, con không thể kiểm soát được hành động của người khác, nhưng con luôn có thể chăm sóc tâm mình. Như người giữ vườn chăm sóc mảnh đất, con hãy tưới tẩm những hạt giống lành trong tâm, hiểu biết, thương yêu, kiên nhẫn và tỉnh thức. Khi những hạt giống này lớn lên, chúng sẽ tự nhiên che mát những góc tối trong lòng con. Có những nỗi đau rất sâu, không thể chỉ nghe một lời dạy là biến mất. Hãy cho mình thời gian, hãy cho phép mình buồn, nhưng đừng để nỗi buồn biến thành oán hận. Hãy cho phép mình yếu đuối, nhưng đừng để yếu đuối dẫn con đến việc làm tổn thương người khác. Mỗi bước đi chánh niệm, mỗi hơi thở tỉnh thức đều là một bước con rời xa khổ đau. Khi con thấy mình sắp phản ứng trong giận dữ, hãy dừng lại và hỏi, phản ứng này có mang lại bình an cho ta không? Có làm cho thế giới này dịu lại không? Nếu câu trả lời là không, hãy trở về với hơi thở. Im lặng trong chánh niệm đôi khi là bài pháp hùng mạnh nhất. Con không cần phải trở thành ánh sáng chói lòa, chỉ cần con là một ngọn đèn nhỏ không tắt. Khi đủ nhiều ngọn đèn được thắp lên bằng hiểu và thương, bóng tối của hận thù sẽ tự nhiên tan biến. Con đường này không dễ, nhưng là con đường đưa đến tự do thật sự. Hãy bước đi giữa đời với trái tim rộng mở. Khi bị hãm hại, hãy nhớ rằng con có quyền lựa chọn cách đáp lại. Và mỗi lần con chọn từ bi, con không chỉ bảo vệ chính mình, mà còn góp phần chữa lành thế giới. Ánh sáng trong con luôn sẵn đó. Chỉ cần con quay về, nó sẽ tự nhiên tỏa ra vượt qua tất cả.